Okay, so I'll just show you how I do my shoulder examination. Bây giờ thì tôi sẽ làm demo của siêu âm cấp vai. So there's a number of ways to do it. Because I'm a bit taller, I sit my patient on the bed, and I've got a height adjustable bed, so I can move them up and down to where I want them. Thông thường thì tôi sẽ đặt bệnh nhân lên trên một cái ghế mà có thể điều chỉnh được cái độ cao của bệnh nhân để vừa tầm với cái tay là. But you can do the patient just sitting on a chair in front of you or wherever you're more comfortable scanning. Hoặc là bạn có thể đặt bệnh nhân ngồi ở trước mặt mình hoặc là ở một cái vị trí xoay gì đó rồi làm việc phù hợp được. So with any musculoskeletal examination, it's very important to correlate that clinically with the clinical question that you're after. Rất quan trọng là mình phải liên kết giữa cái triệu chứng lâm sàng với cái hình ảnh siêu âm mình muốn cái điều gì khi mình làm siêu âm. So ultrasound is very good at saying something is there, yes, no, but in terms of general things, it's less accurate. So the more directed the ultrasound examination, the better. Mình không thể nói là một cái siêu âm cơ xương khớp để khám tổng quát, mà mình phải có mục tiêu là mình muốn khảo sát cấu trúc gì, tổn thương gì ở cái vùng đó. So I always ask the patient what's wrong. I do not rely on the doctors outside telling me what's wrong. I ask the patient what's wrong, and then I ask them what they cannot do. Tôi sẽ hỏi trực tiếp bệnh nhân là bệnh nhân có triệu chứng gì, những cái chỉ định của bác sĩ lâm sàng tôi sẽ sử dụng thêm cái tham khảo. And then I check the patient's range of movement. So I ask them to move their arm, and so I can assess myself if there's any restriction or pain with movement. Tôi sẽ hỏi bệnh nhân có hạn chế vận động hay đau ở đâu, và chính tôi sẽ là người kiểm tra triệu chứng đó. So when I'm scanning the shoulder, it's important for the patient to sit nice and straight. So sitting like this is no good. You need them sitting up straight. Mình đang yêu cầu bệnh nhân ngồi thẳng lưng lên, chứ ngồi chuồng như thế này không có tốt. So get them to sit up nice and tight. And I will just ask them to move their arms. So I'll ask them, can you do this? Tôi sẽ yêu cầu bệnh nhân là dạng hai cánh tay ra hoặc là làm mẫu để bệnh nhân làm giống tôi nè. Yeah, so good. And then I say, can you do this? Em làm đi. Yeah. And then I say, can you do a stop sign? Em đưa cái tay lên dừng lại. Right. Perfect. Okay, good. So let's assume that this patient has just presented with general pain in the shoulder. It's maybe waking them at night, giving them sleep problems. Hỏi bệnh nhân có đau nguyên cái vùng vai không hay là đau một chỗ. And this patient has been working out in the field, working with his family, working hard. So immediately I'd be thinking, okay, this is an overuse type injury, so I'm thinking more bursitis as opposed to a tear, because once again, he's a young patient, so tears are uncommon in young patients. Mình sẽ hỏi bệnh nhân là trong cái đời sống hàng ngày hay là trong công việc có những cái hoạt động nào quá sức hay không, là hỏi về những bệnh sử. So as far as machine setup goes, use high frequency transducer. Cái máy đó thì để đối diện với mắt mình và dùng đầu dò thẳng tần số cao. And when I'm scanning shoulders, I will either use native imaging or harmonic imaging. Just depends on what looks better for a particular patient. Tôi sẽ dùng cái chế độ hòa âm hoặc là chế độ đa hướng trong cái máy siêu âm tùy vào cái bệnh nhân, cái bệnh lý mà tôi muốn khảo sát. So as I said before, I start off looking at the long head of biceps. So I just get the patient sitting up nice and straight. Đầu tiên tôi sẽ khảo sát đầu dài những cơ gì đầu cánh tay, yêu cầu là bệnh nhân thẳng lưng lên. Bend their elbow a little bit and just put their hand on their thigh. Mình cái khuỷu thì giãn nhẹ và lòng bàn tay hướng lên tựa vào đầu gối. Starting off in a transverse plane. Bắt đầu là mặt phẳng cắt ngang. So you can see up on the screen here, immediately we have the long head of biceps in the short axis. Mình sẽ thấy ở đây là cái rãnh nhì đầu và đây là đầu dài cơ nhì đầu mặt cắt ngang. This is the bicipital groove. Đây là rãnh nhì đầu. And if I come up more proximally, we can see the intra-articular part. Mình di chuyển đầu dò lên trên và người nữa sẽ thấy là cái đoạn ở trong khớp của đầu dài cái nhì đầu. And then as we come up higher, that long head of biceps starts to dive into the clinoid
onto the superior labrum. Lúc đó thì cái đầu dày gân cơ nhị đầu cánh tay đi vào trong khớp nó sẽ đổi hướng nằm ngang. And because of anisotrophy and angle, we're unable to see it any further. Và do đó cho nên do cái hiện tượng đổi hướng sẽ gặp phải cái ảnh giả do hiện tượng anisotrophy. So the scan plan, I just use transverse and come down, and then I follow that tendon all the way down. Sau đó mình di chuyển đầu dò theo mặt cắt ngang và đi xuống về phía khuỷu tay. As it comes into the musculo-tendinous junction of long head biceps. Mình sẽ đi đến cái vị trí chuyển tiếp giữa phần cơ và phần gân của đầu dài gân nhị đầu ngón tay. This structure here is actually the pec major tendon coming across, and it goes over the top of the long head biceps. Đây là cái phần gân và hông dày. So once we get down past there, we're generally into muscle. Rồi mình đi xuống thấp hơn là mình đi vào cái phần cơ của nhị đầu cánh tay. So in this area here, it's very common to see some fluids in the long head biceps. Ở tại vị trí chuyển tiếp gân cơ thì thường thấy một lớp dịch mỏng bao quanh. Because this area is joined up to the joint in a large percentage of patients. Vì đây là cái bao gân cơ này có thông nối với bao khớp nên có ít dịch. So up the top here, I also put on cover just to make sure that the rotator interval, there's no hyperemia in the rotator interval. Sử dụng cái chế độ lớp le để kiểm tra cái đầu dài gân cơ nhị đầu. So this here is subscapularis. This is supraspinatus. Ở đây phía trước có là gân cơ dưới vai, ở phía sau đây là trên gai. This is long head biceps. And sorry. Đây là đầu dài gân cơ nhị đầu cánh tay. This area here, this dark area, the anisotrophy is the superior glenohumeral ligament, and the coracohumeral ligament is the roof over the top. Ở vị trí này thì cái đầu dài đầu cánh tay đang từ trục đứng nó chuyển sang trục ngang, cho nên nó bị hiện tượng là anisotrophy đa đẳng hướng đây. Và ở trên này là cái dây chằng quạ cánh tay, là cái mái của khoảng trống cái xoay dây chỗ này. So to check the integrity of the rotator interval or the biceps pulley, I just gently internally, externally rotate the arm. Mình kiểm tra cái sự bảo tồn của đầu dài gân nhị đầu cánh tay bằng cách là yêu cầu bệnh nhân xoay cái bàn tay ra ngoài, xoay vô trong. And I want to make sure that all of these structures are moving together. Và bảo đảm mình thấy rằng là ba cái cấu trúc này di chuyển với nhau cùng lúc. And that this long head biceps is staying within the groove. Cái đầu dài này nó vẫn nằm đúng vị trí của nó, vẫn trong cái rãnh nhị đầu. Okay, so from there I'll have a look at the tendon in longitudinal plane. Mình xoay đầu vào các dọc để khảo sát chiều dọc của gân nhị đầu. So to get this image, if you just put the probe straight on the skin, you can see that the tendon dives deeply. Mình xoay đầu vào các dọc thì mình sẽ thấy là cái hướng đi từ phía đầu về phía chân, thì cái gân cơ nhị đầu sẽ đi từ nông về sâu hơn. So to get rid of the anisotrophy, you need to angle the probe up towards the patient's head a little bit. Nếu như mà mình thấy ở đây có một phần phản âm kém do hiện tượng đa đẳng hướng thì mình sẽ nhấc cái đầu dò, điều chỉnh cái góc đầu dò với da để cho cái trục của cái đầu dài nhị đầu cánh tay nó song song với bề mặt da. And you can see that nice tight fibula pattern within the tendon there. Lúc này thì đã loại bỏ ảnh giả và mình thấy cái gân cơ được trung thực hơn. From there, I come back up and I have a quick look at the CA ligament. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nhanh về cái khớp vùng đòn. Which goes from the acromion to the coracoid. So we've got acromion over here, coracoid process here. Đây là dây chằng quạ đòn ha, đây là mỏng quạ. Ở đây là dây đòn. Mỏng cùng với mỏng cùng thì dây chằng nó nối vừa mỏng cùng với mỏng quạ rồi dây chằng quạ cùng. This thin structure here is the ligament. Đây là cái cấu trúc mà ống đo này, là bề dày của dây chằng quạ cùng. And it's in this position that we can get a bit of an idea if there's a big joint effusion or anything sitting underneath here. Đôi khi chúng ta sẽ thấy một ít dịch ở phía dưới của dây chằng quạ cùng này. Normally this ligament is nice and straight, so if it is bulging up, we know that there's something pushing up from underneath, so that would be suggested that there's going to be impingement.
Đôi khi chúng ta thấy cái dây chằng quạ cùng này nó không có thẳng căng như thế này mà nó sẽ bị phồng lên, thì phải cẩn trọng ở phía dưới này có một cái trắng chỗ nào đó như là tổ chức viên gì đó, hoặc là chèn ép nó đẩy cái dây chằng quạ cùng nôi lên. So if we go up just a little bit and then rotate the probe counterclockwise, sau đó chúng ta xoay cái đầu giò. We can see from the coracoid process, this here is the proximal part of the coracohumeral ligament. Ta xoay đầu giò đặt vào cái vùng ngay cái chỗ mỏng quạ và xoay cái hướng ngang để khảo sát cái dây chằng quạ cánh tay. And that is forming the roof of the rotator interval. Dây chằng quạ cánh tay là mái của cái khoảng trống cách xoay. So this structure should be less than 3 millimeters in size. Cái cấu trúc này nó nhỏ hơn 3 mm là bình thường. And it's easy to see by externally rotating the arm. So you can see that changes. Mình di chuyển cái bàn tay của bệnh nhân xoay trong, xoay ngoài, thấy cái dây chằng quạ cánh tay trơn tru. So we have a look at the subscapularis. Bây giờ mình khảo sát cái cơ dưới vai. So once again using our long-headed biceps as our landmark. Mình sử dụng cái đầu dày cơ nhị đầu cánh tay là cái điểm mốc để căn cứ ở phía trước của nó là dưới vai. This is our coracoid process. So this is the subscapularis tendon coming up from beneath the ribs. Mình lấy móc xương là căn cứ là đây là mỏng quạ, đây là chỏng xương cánh tay, thì cái gân cơ mà ở dưới chỗ mỏng quạ này sẽ là dưới vai. And we just internally and externally rotate the patient's arm. Mình xoay cái cánh tay bệnh nhân ra ngoài vào trong. So we're able to have a look at that tendon as it comes across. So this is the musculotendinous junction. Ở đây là vị trí chuyển tiếp giữa phần cơ và phần gân. And then we come all the way across and we're able to see the footprint of the subscapularis just here. Và mình cũng quan sát ở nơi cái điểm bám vào trong máu động bé của dưới vai. From there, I'll move on and have a look at the supraspinatus tendon. Bây giờ mình tiếp tục kiểm tra khảo sát cái cơ trên gai. So to do this, I get the patient to pop their hand on their hip. Yêu cầu bệnh nhân đặt bàn tay ra phía sau lưng, giống như chống lên lưng. So just get their hand, don't get them like that. Get them so their hand and thumb are facing all forward. And then you just push the patient's elbow back. Đầu tiên là đặt cái bàn tay của bệnh nhân dựa vào da với ngón cái đó thì hướng về phía trước, sau đó nhẹ nhàng đẩy cái khuỷu của bệnh nhân ra phía sau. And what that does, when the patient's elbow is out like a chicken wing, the tendon is quite short, but when you push the elbow back, that is pulling the tendon out and around so we can see more of it. Nếu như cái khuỷu tay của bệnh nhân hướng ngay song song với trục cơ thể, song song với người á, giống như là cái cánh gà dạng ra, thì lúc đó cái đầu của cái điểm bám của gân trên gai nó sẽ ngắn, cho nên mình đẩy cái khuỷu tay ra phía sau sẽ giúp làm cho cái gân trên gai nó dài ra hơn, cái diện khảo sát nó rộng rãi hơn. So to start off, once again we use our long-headed biceps as the landmark. Mình cũng sử dụng đầu dài hơn, đầu cánh tay là cái điểm mốc để biết đâu là trên gai, đâu là dưới vai. So anything more posterior from that point there is going to be supraspinatus tendon. Khi mà mình xác định đâu là đầu dài hơn đầu cánh tay thì cái cấu trúc nằm ngay phía sau của đầu dài sẽ là gân trên gai. So as we come across, we can actually need to fan the beam just to make sure that we don't get an isotrophy of that tendon as we come back. Khi mình thấy có cái phần điểm bám của gân trên gai có khả năng kém thì mình vẽ cái phần kia bằng cách là mình vẽ đầu giò chỉnh hướng để cho nó hạn chế cái ảnh giả anisotropy. So you can see here, this bright shadow here or bright line. That's the articular cartilage of the humeral head. Mình thấy ở đây là cái lớp khả năng kém này là của sụn khớp nè, nằm ở phía dưới của cái gân trên gai ở trên. From there to there is the insertional footprint of the supraspinatus tendon. Thì cái điểm tận cùng của cái sụn khớp này sẽ cho đến ra cái ngoài này là nơi điểm bám của bề dày gân cơ trên gai. And this very thin structure just here is the bursa. Và cái cấu trúc mỏng nằm ở trên của gân trên gai, dưới của delta là bao bọc dưới một vùng delta. So we can see here that there's this hypoechoic area right next door to where the cartilage comes across. Mình thấy một cái ổ phản âm kém ngay cái chỗ ranh giới của sụn khớp. So what we need to do is make sure that is not tendinosis, it's an isotrophy. So we just need to rotate the probe and heel and toe it just to try and fill in those fibers. So you can see there that just by
rocking the probe, I was able to change the appearance of that footprint, and you can see that there's fibres that come all the way down, so that's normal appearance. Sau đó mình phải loại trừ đây có phải là tổn thương thực sự hay là hiện tượng bất định hướng ảnh gây rãnh giả này bằng cách là xoay trở đầu giò để cho nó song song với cái chùm ten. So we can have a look at this using harmonic imaging as well. Ông dùng cái chế độ hòa âm. So once again, we can see that those tendon fibres are nice and straight and parallel and very closely together. Bây giờ mình thấy cái gân cơ đã song song rồi, nó cái phản âm của nó gần như đồng nhất rồi, nó không còn vùng phản âm kém, không dài. And using the harmonics, you're able to see that articular cartilage just a little bit more cleanly as well. Đồng thời mình cũng thấy cái dải của sụn khớp nó rõ ràng hơn. So the next thing that we do is have a look in transverse. So just turn the probe 90 degrees. Bây giờ mình sẽ xoay đầu giò 90 độ cắt ngang của các cơ chất xoay. Once again, we're using our long head of biceps as our landmark. Một lần nữa mình dùng cái đầu dài như vậy đầu cánh tay làm điểm mốc. So anything across this way is going to be the supraspinatus tendon. Những cái cấu trúc nằm phía sau đầu dài sẽ là gân chân gai. So once again, it's important to move all the way through the tendon just by using a fanning motion. So we need to rock the probe just to make sure that we're filling in all of those little hypoechoic areas. Cũng như vậy, mình sẽ trượt đầu giò theo dọc cái trục của gân cơ và nghiêng đầu giò để loại trừ cái ảnh giả bất ảnh hướng. And once again, we can see that hypoechoic line, which is the articular cartilage, very nicely there. Mình cũng thấy được là cái dải sụn khớp phản âm kém trên trung. So it's in this plane. This is where we can see the rotator cable. Mình cũng thấy được cái cáp của chất xoay. So in this patient, it's a little bit difficult to see, but the rotator cable is actually this little structure just here. So you can see that it's a little bit more. The tendon fibers go the opposite direction to the tendon fibers of the tendon. Cái cấu trúc này rất là khó thấy, nó sẽ nằm ở cái phần thấp của cái gân cơ. So you can see here that because we're in short axis of the tendon, you can see that slightly speckle appearance, but down here it looks more linear. Cái phần gân cơ trên á, trên mặt phẳng cắt ngang á, thì nó có dạng đốm, nhưng mà chỗ cáp của cáp xoay nó sẽ có dạng dạng sợi. So in this patient, the rotator cable is just less than 1 millimeter in size. Và cái cáp xoay này có bề dày khoảng 1 mm. So once again, we need to scan all the way through. In the supraspinatus tendon, you can see these little hypoechoic bits. Trên gân cơ trên gai này mình sẽ thấy nó giãn âm một chút. Take care not to misinterpret those as little tears. Đừng có nhầm lẫn đó là những cái ổ rất nhỏ bên trong cơ. What happens is in the supraspinatus tendon is actually made up of 5 different tendon groups, and they all come down and interweave amongst themselves. So you can get little separations just between those little fibers as they come across. Cái gân cơ trên gai là bao gồm 5 nhóm gân cơ nhỏ hợp nhất lại, cho nên là có những cái mô liên kết, những cái vách ở giữa các bó gân cơ nhỏ này. So you can see that there's a little space just there, little one just there, little one there, and little one there. Cho nên mình sẽ thấy những cái ổ phản âm kém, thực ra đó là ranh giới giữa các bó gân cơ nhỏ bên trong với gân cơ lớn. So they're just the spaces in between the individual tendon fibers, so that's normal. Và đó là ảnh bình thường. From here you can see a slightly different direction of fibers coming in onto the greater tuberosity. Đây là một hướng của gân cơ khác đến bám vào cái cục máu động lớn. So this is the posterior supraspinatus tendon, and this is the infraspinatus tendon junction. Ở đây là cái chỗ chuyển tiếp giữa cái gân cơ dưới gai và gân cơ trên gai. Hai cái hướng đi của gân cơ nó khác nhau. So just because of where these occur, it can look a little bit more heterogeneous than the other tendon. Cái gân cơ này nó sẽ hơi hướng về phía đầu khi bám vào máu động lớn. So just take care not to misinterpret that as tendinosis. Mà mình cũng không có được nhầm lẫn là đây là tình trạng viêm gân, tại vì đây chỉ là cái sự chuyển hướng của gân cơ khi bám vào điểm tận thôi. So next I have a look at the infraspinatus tendon.
Tiếp theo là mình sẽ kiểm tra của dưới gai. So I just get the patient to pop their hand onto their opposite shoulder. Yêu cầu bệnh nhân đặt bàn tay lên vai đối diện. And a lot of the time the patient will keep their arm out. You need to push their elbow down next to their chest. Nếu mà bệnh nhân có nâng cái khuỷu lên thì mình yêu cầu bệnh nhân hạ khuỷu xuống để gần ngực. So to find this, just go down and see how he's doing this with his shoulder. We need them to relax. Okay, nếu mà bệnh nhân rụt vai lại thì mình hạ vai bệnh nhân xuống, thả lỏng ra. So from here we just start around. This is the bony spine of the scapula. Ở đây mình sẽ đi tìm cái gai vai. If you slide slightly inferior, mình lấy gai vai làm móc thì mình hạ cái đầu giò xuống thấp với gai vai thì chính là cái cơ dưới cái gai. And then rotate anteriorly. Mình sẽ xoay đầu giò đi về phía trước theo cái trục của cơ dưới gai. You come into the musculotendinous junction of the infraspinatus, and then this is the infraspinatus tendon just here. Rồi mình di chuyển đầu giò theo cái đường đi đến vào điểm bán tận và máu động lớn luôn. So from here we just rotate around. Bây giờ mình sẽ xoay đầu giò ra phía trước. So teres minor is just the next tendon more inferiorly, so we just slide down about a centimetre. Thì cái cơ tròn bé, cái cơ tiếp theo của cơ dưới gai, mình di chuyển đầu giò xuống thấp về phía đất một chút. So in this area, it's also important to look at the contour of the posterior humeral head. Cũng rất là quan trọng mình quan sát luôn cái vỏ xương của mặt sau trọng cánh tay. Because this is where we will see our heel sex deformity in the posterior humerus after dislocations. Mình sẽ khảo sát cái bệnh lý heel sex là cái gãy cái vỏ xương của mặt sau trọng xương cánh tay. Okay, so to look at the posterior joint, we just rotate more posteriorly. Bây giờ mình sẽ khảo sát bao khớp sau, di chuyển đầu giò ra sau lại. We decrease our frequency. Mình sẽ giảm tần số để tăng cái bề sâu khảo sát. So this is the plane that we're after to look at the posterior capsule. Đây là bao khớp sau. So we have the deltoid muscle. Đây là cơ delta. Infraspinatus. Cơ dưới gai. This echogenic thin line here is the posterior capsule. Ở đây cái đường phản âm dài là bao khớp sau. This triangular thing is the posterior labrum. Cái cấu trúc hình tam giác này là sụn viền sau. We have the glenoid. Đây là xương cổ chảo. And the humeral head. Đây là trọng xương cánh tay vào sau. So what we want to do is have a look and see what happens in this area with dynamic movement. Mình sẽ khảo sát, mắt của mình sẽ tập trung vào cái vị trí này để khảo sát cái di động của bao khớp sau. So to do that, I just get the patient to externally rotate their arm. Yêu cầu bệnh nhân xoay bàn tay ra ngoài, xoay vào trong. And I'm just watching how that capsule moves over the posterior. Quan sát vào cái sự di chuyển của bao khớp sau. And in this patient, everything's moving very nicely. Ở bệnh nhân này mọi thứ đều di chuyển rất là tốt cho láng. From this spot here, we can actually just rotate, just slide a little bit more inferiorly and angle up. This is the spinoglenoid notch. Bây giờ mình sẽ di chuyển đầu giò xuống một chút và vẽ góc của cái đầu giò hướng lên trên để thấy được cái khuyết trên gai. Through this area is the suprascapular nerve. Ở trên cái khuyết trên gai này sẽ là bó mạch thần kinh trên gai. And accompanying artery and vein. Thì mình sử dụng chế độ Doppler để khảo sát cấu trúc nào là mạch máu trên gai. So in this area we can get in the setting of labral tears, we can get ganglia that push into this area. Mình sẽ khảo sát bệnh lý là các sụt viền sau hoặc là những cái khối tráng chỗ chèn ép của mạch thần kinh trên gai như là nang. And it causes neural compression on that nerve. Mấy cái nang ganglia nó sẽ gây chèn ép vô cái đoạn thần kinh trên gai đeo cơ. And that nerve supplies the infraspinatus muscle. Cái thần kinh trên gai này sẽ chi phối cho cái cơ dưới gai. And also the supraspinatus muscle. Và đôi khi cũng chi phối cho cơ trên gai luôn. So to get to that plane, we just from the posterior joint, we just slide a little bit more posteriorly and angle up towards the patient's Nhắc lại là chúng ta sẽ di chuyển về phía sau một chút, hạ xuống và vẽ góc đầu giò lên trên. From there, I'll have a look at the patient's AC joint. So just get the patient to pop their hand on their hip again.
Bây giờ mình sẽ khám cái khớp vùng đòn, yêu cầu bệnh nhân để bàn tay duỗi lên và trên đầu gối. We need to move our focus up. We need to move our frequency up. Bây giờ mình sẽ khảo sát cái khớp vùng đòn nằm nông hơn, cho nên là sẽ tăng cái tần số lên. So this is the AC joint. So this is the distal clavicle. Đây là khớp vùng đòn, ở phía bên ngoài là cái đầu đòn ngõ cùng, ở phía trong là đầu xa của xương đòn. And you can see here that this capsule is nice and smooth going over the top. Ở trên đó là bao khớp vùng đòn trơn tráng. And in this patient, you can actually see down into the subacromial space. So you can see that there's no real encroachment of that joint down into that tunnel. Mình sẽ khảo sát được những khớp vùng đòn này có cái tổn thương gì không. From this position, I just push on the patient's joint and ask them if they're sore. Mình sẽ sử dụng đầu dòm ấn lên trên cái khớp vùng đòn này và hỏi bệnh nhân có đau em. Đau. So just making sure that there's no sclerosis of the bony surfaces as well and no arthritis. Nếu như mình thấy là có gai xương hoặc là có mòn vỏ xương thì mình sẽ chẩn đoán là có thoái hóa khớp vùng đòn. In the setting of active synovitis, you can put colour on to see if there's any hyperemia of the synovium. Nếu như có viêm bao khớp vùng đòn thì mình sẽ thấy có tăng sinh mạch máu xung quanh cái khớp vùng đòn này, sử dụng chế độ Doppler. And you can assess the structural integrity of the joint by assessing it functionally. Mình vừa khảo sát cái cấu trúc giải phẫu, vừa khảo sát cái chức năng của khớp vùng đòn luôn. So there's two techniques. First of all, just get the patient to hang on underneath the bed, and then Thứ cách là mình đặt cái tay bệnh nhân và bằng lòng tay hướng xuống. And then you ask them to lean back, and that will pull the arm down. Và yêu cầu bệnh nhân hơi ngửa cái đầu ra sau và cái bàn tay duỗi xuống, căng duỗi xuống này. And with that traction, what you want to do is just see if there's any separation of the joint when the patient's pulling their arm down. Và khi bệnh nhân làm cái động tác chống tay xuống và đầu ngửa ra sau này thì cái khớp vùng đòn này sẽ rộng ra. So you just get them to traction, release. Em chống xuống ngửa ra đi em. And the other way to do it is to see, you just get the patient to put their hand beside them. Chống tay lên giường em. And push down on the bed as if they're trying to lift their bottom off the bed. Em nhìn nó sỉ rồi, chống tay xuống giường, nhúng cái vai lên. If there's instability of the joint, you will see that the acromion will migrate superiorly. Nếu như mình thấy cái đầu cùng di chuyển lên trên là có bệnh lý mất vững. So this is very similar to your weight bearing X-rays of your AC. Cũng tương tự như là chụp X-quang mà có tải trọng trong. So next I'll have a look at the for impingement of the supraspinatus tendon and bursa. Bây giờ mình sẽ khảo sát tiếp hội chứng chèn ép dưới ngón cùng vai, gây viêm, cái bao bọc dưới ngón cùng hoặc là bệnh lý cơ chân gai. So once again, I start off with the patient's hand in a neutral position, palm up. Mình sẽ yêu cầu bệnh nhân giữ cái lòng bàn tay ngửa lên, cánh tay tru tính, không xoay trong, không xoay ngoài. In the longitudinal plane, find the acromion and then just slide slightly anterior. Mình sẽ cắt đầu dò cắt dọc và di chuyển từ phía sau ra phía trước của cái khớp vai. So what we want to do is when we abduct the arm, we want to see if this tendon and bursa move nice and smoothly through the space. Bây giờ yêu cầu bệnh nhân giãn cánh tay ra thì mình sẽ quan sát cái gân chân gai và cái bao bọc phía ngón cùng nó trượt lên nhau như thế nào. And essentially, you just ask the patient to bring their arm up. Yêu cầu bệnh nhân giãn cánh tay ra. And then back down. Hạ xuống. So you just watch. Và mình xem những cái gân cơ và cái bao bọc thì nó trượt lên nhau. Okay. And it's important. You can see in this patient, there's just a tiny bit of fluid just there in that bursa. Một ít dịch ở trong bao bọc dịch. Just a little bit. So it's important to actively get the patient to move their arm because that recruits different muscles. Yêu cầu bệnh nhân chủ động làm cái động tác đó. And good. So you can see here that there's a little bit of fluid in that bursa. Mình sẽ thấy được là có một ít dịch ở trong bao bọc dịch này. And at this point, I would ask the patient, is that sore when you bring your arm up? Em có thấy đau khi mà em giãn cánh tay đây không? No. So remember that the bursa is a normal structure. It's there as a protective mechanism, so they are normal.
It's only when they start to get thick and filled with fluid that they don't function properly. So a little bit of fluid is okay. Một ít dịch ở trong bao bọc dịch này thì là sinh lý, còn nếu có dịch nhiều hơn thì bao bọc dịch cái hạn chế vận động thì lúc đó là có bệnh lý. However, if this patient, when they brought their arm up, they said yes, that is reproducing my pain, that would be significant. So you need to correlate what you're seeing on the screen to the clinical presentation. Ví dụ cho dù là mình có thấy một ít dịch ở trong cái bao bọc dịch này, nhưng mà khi yêu cầu bệnh nhân làm cái vận động mà bệnh nhân nói rằng là tôi có đau thì đây là cái dịch, cái lượng dịch như vậy là có bệnh lý chứ không phải là sinh lý nữa. Unfortunately, ultrasound is very good at finding things that don't really matter. So we have to constantly go back to, is this relevant to the patient's condition? Cái siêu âm thì rất quan trọng với những cái trường hợp, với những triệu chứng mà bệnh nhân xem là không quan trọng nhưng mà siêu âm sẽ phát hiện ra được. So even in some patients, as I showed before, if that bursa is very thin and they still have pain when they abduct their arm, that could indicate that it's a chronic adhesive bursa. Nếu như lượng dịch trong bao bọc dịch mà ít như thế này và nhưng mà bệnh nhân có triệu chứng thì mình sẽ chú ý đến là tình trạng viêm bao bọc dịch mãn tính. So very important always to refer back to clinical presentation. Phải luôn luôn là chú ý đến cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân hàng kỳ khi đến khám. So just with this patient again, so if we have a look at the bursa at the level of the acromion. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái mỏng cùng vai bằng cách yêu cầu bệnh nhân dạng đánh cái tay lên xuống. You can see that bursa is moving quite nicely there. Thấy cái bao bọc dịch nó di chuyển. But it's more when I come anteriorly. So this thing here is actually the CA ligament in short axis. Có một mẫu phản âm dày nhỏ ở ngay phía trên của bao bọc dịch, cái đó là cái điểm bán của cái dây chằng. So there's the CA ligament there in long. If I turn on that, there it is in short axis. So you can see this is the bursa. So it's just at that point. So this patient is getting a little bit of a rub of the bursa underneath that CA ligament. Khi mình cho bệnh nhân cái vận động với cánh tay thì mình sẽ có sát cái sự trượt của cái bao bọc dịch dưới mỏng cùng này so với cái dây chằng và cùng. The other way that you can check for impingement is just by getting them to bring their arm up. So you start with the probe. Yêu cầu bệnh nhân đưa bàn tay lên trên, giơ cái tay lên. This is the acromion. Đây là mỏng cùng. So this is the bursa. This is the tendon. Đây là bao bọc dịch và đây là gân cơ. Just get the patient to bring their arm up. Cho bệnh nhân là di chuyển cánh tay lên. Pull it back. Ra phía sau. So just making sure that that's okay, and then you get them to do a stop sign. Giơ cánh tay lên. And then you ask them to go into scarecrow and then back up. Rồi em xoay cái bàn tay xuống và giữ cái khuỷu cao lên. So just rotate. Rồi mình xoay cái bàn tay như vậy. And once again, we're just watching this bursa, making sure that it's moving nice and smoothly. Và mình sẽ quan sát cái sự trượt của cái bao bọc dịch so với các gân cơ chóp xoay. And that is how I'd examine the shoulder. Đó là tất cả các cách để siêu âm khớp vai. So is there any questions? Các anh chị có hỏi gì không ạ? Các anh chị nhớ một vài câu hỏi nào cho ông ha, rồi sau đó ông sẽ có bài thuyết trình ngắn về cái phần siêu âm cổ tay, rồi sau đó ông làm luôn cái phần cổ tay. Hỏi mình có làm siêu âm với góc gì thì hốc mắt là như là gì lên coi cái hốc não bên tay. Anh nói là siêu âm hốc mắt nè, để khảo sát cho chàng có chả có tay dưới nè. Ví dụ như cái túi màn hình ở dưới một cái bên tay. Cái cách làm thôi. Không thấy mình cái hốc. Anh muốn demo cho mình coi cái cách siêu âm cái hốc màn hình ở dưới. Please do the scan the axillary bulge on the ultrasound. To scan the inferior glenohumeral. So, to look at the inferior glenohumeral ligament, you just ask the patient to go into that stop sign. Để khảo sát cái dây chằng của chảo bánh tay dưới thì cũng yêu cầu bệnh nhân làm dấu hiệu dừng lại, giơ cái tay lên đúng rồi. And then you're just coming in from anteriorly. Mình sẽ đặt đầu giò phía trước. And we angle up. We
need to drop our Có vị frequency. trí đó nhưng mà mình vẽ cái góc đầu giò lên trên. Cái đầu giò cũng đặt để vẽ cái góc lên trên. And sometimes using virtual convex can give us a little bit more appreciation of the anatomy. But Đôi that khi is mình sẽ dùng cái đầu giò cong để khảo sát sâu hơn. the inferior glenohumeral ligament, just where the pointer is. Đây mình sẽ thấy nè. So what you do is just have a look at both sides. So the best way to look at it, you just get a little bit of the proximal shaft, and then this is where the inferior aspect of the humeral head, and then this is coming into the inferior recess here. So this joint, this little structure just here, is the inferior glenohumeral ligament. Khi mình đưa yêu cầu bệnh nhân giãn cánh tay ra thì đây là cái vùng cổ của xương cánh tay. Thì cái dây chằng ở chảo cánh tay dưới là cái bề dày mỏng roi là nó sẽ nối vô trong cái ổ chảo xương vai bên này. And it should be less than 3 millimeters. Và cái bề dày này nhỏ hơn 3 mm. So you can see here that this one is measuring 0.18 and 0.22. So that's symmetrical. Dạ, bề dày của này là tương đồng ở hai bên. So just to do that again, just Giơ cánh tay lên lại đi. arm up and just come in from the inferior aspect. Mình cũng đặt đầu giò của Get the inferior aspect of the shaft of the mình thấy cái thân xương vai ha. and that's the ligament just there. Ngay cái chỗ chuyển tiếp giữa phần thân và phần đầu hay gọi là cổ của xương cánh tay. Dạ, được chưa ạ? Dạ, có anh chị nào có câu hỏi thêm không ạ? Có một cái vậy đi, ý là nó lại chút xíu là cái convex á, nó cũng xài cái lai nghe mà có chế độ convex, rồi convex ảo chứ không phải là nó đổi qua cái đầu giờ convex bộ. Các chị câu hỏi nào nữa không ạ? We come to the lecture. Cái finish for the Q&A now. Giờ mình sẽ đi tiếp bài học về cổ tay, siêu âm cổ tay ạ.